Tiếng Anh để bạn bắt chuyện với người dân địa phương. Excuse me, do you speak English? Xin lỗi, bạn có nói tiếng Anh không? Excuse me, do you speak English? Excuse me, do you speak English? Excuse me, do you speak English? Is it okay if I sit here? I'm traveling solo and looking for company. Tôi có thể ngồi đây được không? Tôi đang đi du lịch một mình và muốn tìm người trò chuyện. Is it okay if I sit here? I'm traveling solo and looking for company. Is it okay if I sit here? I'm traveling solo and looking for company. Is it okay if I sit here? I'm traveling solo and looking for company. This place is amazing. What are some must-see things here? Nơi này tuyệt vời quá. Ở đây có những thứ gì nhất định phải xem qua? This place is amazing. What are some must-see things here? This place is amazing. What are some must-see things here? This place is amazing. What are some must-see things here? What do you like to do for fun around here? Bạn thích làm gì để vui vẻ quanh đây? What do you like to do for fun around here? What do you like to do for fun around here? What do you like to do for fun around here? I'm learning a few words in your language. Can you teach me something? Tôi đang học một vài từ trong tiếng của bạn. Bạn có thể dạy tôi gì đó được không? I'm learning a few words in your language. Can you teach me something? I'm learning a few words in your language. Can you teach me something? I'm learning a few words in your language. Can you teach me something? I'd love to learn more about your culture. Can you tell me something? Tôi rất muốn tìm hiểu thêm về văn hóa của bạn. Bạn có thể kể điều gì đó cho tôi nghe được không? I'd love to learn more about your culture. Can you tell me something? I'd love to learn more about your culture. Can you tell me something? I'd love to learn more about your culture. Can you tell me something? I'm here until the end of this week. I hope to see you again before I leave. Tôi sẽ ở đây đến cuối tuần này. Tôi mong sẽ được gặp lại bạn trước khi tôi đi. I'm here until the end of this week. I hope to see you again before I leave. I'm here until the end of this week. I hope to see you again before I leave. I'm here until the end of this week. I hope to see you again before I leave. I will definitely tell my friends about your city and your hospitality. Tôi chắc chắn sẽ kể cho bạn bè tôi về thành phố của bạn và lòng hiếu khách của bạn. I'll definitely tell my friends about your city and your hospitality. I will definitely tell my friends about your city and your hospitality. I will definitely tell my friends about your city and your hospitality. Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.